Hai đứa này còn đòi ăn cơ. Đây hôm nay có thịt đây. Sao không ăn? Rồi sao? Sao ơi, còn nhiều mà. Cứ từ từ thôi. Đây. Đó. Đấy. Đấy. Không chuyện này, không nào. Đó, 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 đó. Để hỏi cái con sáo nó ăn cái con rùa ấy. Okay. Rồi em đi. Người ta có bao việc cũng thời gian chơi với mày đâu. Để em ăn.